George Ropa, người thường xuyên chia sẻ những cảnh quay huyền bí do chính tay anh ghi lại bên trong ngôi nhà của mình. Anh ta cho biết kể từ năm 2021 đến nay, mình luôn có được những trải nghiệm không thể giải thích, nhất là khi anh ở nhà một mình. Khi thì nghe thấy những âm thanh xì xào rất lạ, lúc thì những vật dụng trong nhà tự di chuyển rất quái dị. Đáng sợ hơn cả là có khi anh có thể nhận thấy một bàn tay của ai đó đã chạm vào mình. Sau khi chạm trán với những điều huyền bí như thế, George đã mang những câu chuyện ấy kể lại cho bạn bè và người thân anh nghe. Nhưng thay vì đồng cảm chia sẻ, họ lại cười cợt anh. Rõ ràng họ không tin, nên kể từ đó George quyết định sẽ quay lại tất cả những gì đã xảy ra với anh. Hello? Hello? No, I don't think so. No. I'm done. I'm done. Đây chỉ là một trong những sự kiện huyền bí đang xảy ra trong nhà anh ta. Một tuần sau, khi George ở nhà một mình, những điều rợn sống lưng lại xảy ra như thế này. Bang or something. Đầu tiên anh ta đã bị thu hút bởi cái đèn trần. Nó đang tự động đưa một cách khó hiểu. Và khi George xoay người lại như một phản ứng tự nhiên, anh giật mình nhận ra con búp bê kia đã tự nó di chuyển, nhìn về hướng mình đang đứng. Có một chi tiết đáng lo ngại hơn ở cảnh quay này, đó là cây thánh giá treo tường kia. Nó đã chổng ngược xuống từ bao giờ, nhưng George không hề nhận ra. Đây là một chỉ dấu của sự tà ác đang hiện diện bên trong ngôi nhà của anh ta. George nói, ban đầu sự kiện lạ chỉ xảy ra ở tầng hầm, nhưng khoảng nửa tháng sau, nó bắt đầu xuất hiện ở nhiều nơi hơn, như là nhà bếp. Một ngày nọ, anh ta nghe thấy những tiếng động lớn vang ra trong bếp, và khi đi kiểm tra, anh ta đã phát hiện ra khung cảnh như động đất này. What was that? Oh my goodness, this was not like this before. It's not like this at all. Good grief. And the cross is upside down. Oh my goodness. Không biết thứ quái quỷ gì đã tạo ra khung cảnh hỗn độn này. Khi tất cả những cánh cửa đã bị mở toang ra, đồ đạc bên trong thì bị vứt tung ra ngoài. Nhưng tất cả những sự kiện trước đó vẫn chưa là gì so với cảnh quay sau cùng này. Lúc bấy giờ đã muộn, nhưng George vẫn ngồi ở phòng khách xem tivi. Bất ngờ anh ta bị phân tâm bởi những tiếng động lớn phát ra bên ngoài. Nhưng anh ta chưa chuẩn bị tâm lý để đón nhận sự khủng khiếp này. Một gương mặt trắng toát của ai đó đang lờ đờ áp sát vào cửa kính dẫn ra khu sân sau. George nói, ngay khi nhận thấy gương mặt lạnh người kia, anh đã dừng ghi hình và ngồi im rất lâu để xem gương mặt đó còn hiện ra nữa hay không. Nhưng thời gian trôi qua, xung quanh trở nên im lặng đến đáng sợ. Và sau khi George quay được những sự kiện gây sốc này, bạn bè và nhất là những người thân trong gia đình bắt đầu bị thuyết phục bởi những cảnh quay chân thực này.
Cảnh quay bí ẩn không thể giải thích này đến từ Chile và được chia sẻ bởi một tài khoản Instagram. Người này cho biết cảnh quay được ghi lại vào đầu tháng 4 năm 2023. Lúc bấy giờ đã gần nửa đêm, một trong những camera trong khu săn sâu hướng ra một con đường mòn dẫn vào rừng đã bắt được một hình dáng kỳ lạ như thế này. Khi từ xa không thể xác định được thứ đó là gì, cho đến khi nó di chuyển xuyên qua cái hàng rào kiên cố kia, rất rõ một hình dáng con người hiện ra, nhưng nó lại phát sáng một cách dị thường như vậy. Dáng người bí ẩn hiện ra và đi xuyên qua hàng rào, rồi dần tan biến vào hư không. Nhiều người xem tinh mắt nhận ra và nói dường như dáng người phát sáng kia đang ôm một thứ gì đó trước ngực và thứ đó cũng đang phát sáng. Nhiều người xem khẳng định sự kiện này hoàn toàn có thật và nó có liên quan đến siêu nhiên huyền bí, bởi trước đó họ đã xem qua cảnh quay này ngay trên một trang web uy tín. Một cô gái trẻ người Mỹ có tên là Maisie Gann đã nói rằng cô đã có được những trải nghiệm huyền bí xảy ra quanh nhà mình. So in the upstairs of my house, there's two rooms. Both of the doors open and close all the time by itself. Với nhiều người, nói thôi chưa đủ, nên cảnh quay sau đây được Maisie vô tình ghi lại sẽ là một bằng chứng đầy thuyết phục với những ai hoài nghi. Một ngày nọ, khi cô ấy quay một video giải thương về con mèo Onyx của mình, thì bất ngờ một sự kiện vô cùng kỳ lạ xảy ra với Onyx như thế này. Maisie nói, ban đầu cô không hề nhận ra điều quái dị đó. Cô chỉ nghĩ rằng con mèo đang đùa giỡn với chính mình. Nhìn nó khi đó rất ngộ nghĩnh, đó là lý do cô đã bật cười khi nhìn thấy những phản ứng này của Onyx. Nhưng khi Maisie xem đi xem lại cảnh quay nhiều lần, cô gái đã nhận ra một điều rất khó giải thích. Rõ ràng con mèo đã bị tác động mạnh ở phần đuôi bởi một thứ gì đó mà camera điện thoại của cô không thể bắt được. Không riêng gì Maisie, đa số người xem cũng không thể giải thích hay biết được điều gì đã khiến con mèo bị kéo lê trên sàn nhà một khoảng như thế. Nhưng còn bạn thì sao? Những người xem của kênh, đặt câu trả lời của bạn dưới phần bình luận nhé! Cảnh quay dị thường này được chia sẻ bởi một cô gái người Tây Ban Nha có tên là Pami. Cô cho biết bộ sưu tập búp bê tôn giáo của cô được đặt trong phòng riêng. Dường như có điều gì đó không bình thường xảy ra khi Pami ghi hình chúng. Pami nói trước đây không có điều gì lạ xảy ra, nhưng gần đây khi cô ngẫu hứng quay một video, một sự kiện không thể giải thích đã xảy ra như thế này. Bạn có nhận ra điều gì thường đó không? Khi đó bức tượng Đức Mẹ Maria đang mấp máy đôi môi của mình, giống như Đức Mẹ đang muốn nói điều gì với Pami vậy.
Cô ấy nói khi ghi hình mắt cô cũng đã nhìn thấy sự kiện kỳ lạ đó, nhưng không chắc do mắt mình hay thật sự điều đó đang xảy ra. Vì lý do đó mà cô gái đã quyết định chia sẻ cảnh quay lên trang cá nhân để xem phản ứng của mọi người như thế nào về cái hiện tượng kỳ lạ này. Nhưng không rõ vì sao video đó đã bị Pammy ẩn đi, hoặc có thể cô gái đã xóa nó khỏi trang cá nhân. Vì hiện tại trên trang của cô ấy, cảnh quay dị thường đó đã biến mất. Không biết trên kênh có ai đã từng được chứng kiến hiện tượng huyền bí nào tương tự như thế này lần nào chưa? Nếu có, hãy chia sẻ cho mình và mọi người cùng biết nhé.